Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Sau những ngày du lịch đất nước Nepal siêu đẹp, mình làm video này cho những ai lần đầu du lịch Nepal đỡ mất công tìm hiểu và khỏi bỡ ngỡ như mình. Dưới đây là 10 điều cần biết để tự đi du lịch Nepal. 1. Nepal ở đâu và có gì hấp dẫn? Nepal nằm giữa Ấn Độ và Trung Quốc, là nơi có đỉnh núi cao nhất thế giới Everest. Về múi giờ, Nepal theo múi giờ GMT cộng 5 giờ 45, tức là trễ hơn Việt Nam 1 tiếng 15 phút. Bạn cứ lấy giờ Nepal cộng thêm 1 tiếng 15 phút là sẽ ra giờ Việt Nam lúc đó. Ví dụ, nếu ở Nepal đang là 8 giờ sáng thì ở Việt Nam đã là 9 giờ 15 rồi. Và ngược lại, nếu Việt Nam là 8 giờ sáng thì bên Nepal mới có 6 giờ 45 thôi. Các điểm đến phổ biến của Nepal gồm có Kathmandu là thủ đô của Nepal, một thành phố cổ với các quảng trường hoàng gia, cực kỳ nhiều đền chùa với phong cách riêng biệt và ấn tượng. Nếu bạn muốn trekking Everest Base Camp, tức là chạm dưới chân núi Everest, thì cũng cần đến Kathmandu trước rồi bay tới Lukla. Điểm tiếp theo đó chính là Lumbini hay Lâm Tỳ Ni, nơi sinh của Đức Phật. Dành cho những ai yêu đạo Phật và tìm hiểu nguồn gốc thì đây là một điểm đến vô cùng thú vị. Tiếp đó là Pokhara, thành phố du lịch nổi tiếng nhất của Nepal với cảnh núi hồ tuyệt đẹp, cũng là điểm xuất phát của rất nhiều tuyến trekking, trong đó có tuyến trekking nổi tiếng như Annapurna Base Camp ABC. Nếu bạn có đủ thời gian và sức khỏe thì có thể tham gia vào tuyến trekking này. Ngoài ra, đất nước này còn có nhiều điều đáng để khám phá như văn hóa Hindu, Phật giáo đan xen, các cái thung lũng cổ kính và thiên nhiên hùng vĩ. Thứ hai, visa Nepal cho người Việt như thế nào, nhập cảnh dễ hay khó? Tuy người Việt không được miễn visa Nepal, nhưng việc xin visa on arrival, tức là thị thực tại điểm đến, rất dễ dàng. Bạn cũng có thể xin e-visa trực tuyến trước khi đi. Tuy nhiên, không hiểu sao lúc mà mình vào trang xin e-visa của Nepal thì lại cần VPN mới có thể truy cập được. Cho nên là mình quyết định là xin visa ở điểm đến. Các điểm đến thực hiện nhận visa on arrival là các cảng hàng không quốc tế, phổ biến nhất là sân bay Tribhuvan tại Kathmandu và các cửa khẩu đường bộ. Điều kiện để xin visa: đầu tiên là hộ chiếu tại thời điểm nhập cảnh còn hạn trên 6 tháng. Thứ hai nữa là phí visa. Mức phí visa sẽ tùy theo thời gian bạn dự kiến ở Nepal. Với 15 ngày là 30 đô, 30 ngày là 50 đô và 90 ngày là 125 đô. Họ chỉ chấp nhận tiền đô Mỹ hoặc là rupee Nepal mà thôi. Lưu ý là tờ tiền đô phải không rách hay là nhăn nhé. Về các bước khai báo, tại các điểm đến sẽ có mã QR chứa link khai báo online. Bạn có thể khai báo online trước khi bay để tiết kiệm thời gian cũng được. Nhìn chung, thủ tục khá là nhẹ nhàng. Như mình là xin visa ngay tại điểm đến tại cửa khẩu Belahia giáp với Ấn Độ. Bạn có thể xem video nhập cảnh Nepal từ Ấn Độ của mình để biết thêm chi tiết. 3. Thời điểm lý tưởng để du lịch Nepal. Thời tiết ở Nepal chia thành 4 mùa rõ rệt. Tháng 1-2 ở đây là mùa đông, có tuyết ở vùng cao, vì vậy nên rất lạnh, khó di chuyển nếu không được trang bị tốt. Bù lại thì có thể ngắm tuyết ở những điểm này. Tháng 3 đến đầu tháng 5 là mùa xuân, đây cũng là mùa hoa đỗ quyên nở siêu đẹp, thời tiết dễ chịu, du lịch vào thời điểm này khá hấp dẫn. Từ cuối tháng 5 đến đầu tháng 9 là mùa hè, cũng là mùa mưa luôn, cho nên đường trơn, mây mù nhiều, không hợp với ai đi trekking. Tuy nhiên, nước về khiến cho các dòng sông cuồn cuộn, các thác nước thì hùng vĩ hơn, cho nên cũng là một thời điểm lý thú nếu các bạn nào muốn tham gia một số lễ hội vào mùa hè. Từ cuối tháng 9 đến tháng 12 là mùa thu, có thể coi là thời tiết đẹp nhất trong năm với những ai muốn trekking. Thời tiết ôn hòa, không khí se lạnh, thơ mộng, đồng thời thu hút rất là nhiều khách du lịch tới đây. Nhưng cũng vì như vậy, các dịch vụ công cộng như ở sân bay, nhà hàng có thể đông hơn là bình thường. Tuy vậy, thông tin về thời tiết chỉ mang tính tương đối, bạn nào đi thì nên tham khảo dự báo thời tiết để chuẩn bị nhé. 4. Là cách đến Nepal. Hiện chưa có đường bay thẳng từ Việt Nam tới Nepal, vì vậy cần phải quá cảnh ít nhất là một lần, thường là qua Bangkok, Thái Lan. Thứ hai là Kuala Lumpur, Malaysia hoặc là qua Delhi của Ấn Độ. Sau đó thì mới từ đó để bay tới sân bay Kathmandu. Theo mình để ý thì quá cảnh ở Ấn Độ là rẻ nhất, sau đó là tới Bangkok. Từ Ấn Độ bạn cũng có thể di chuyển bằng đường bộ tới Nepal như mình. Với cách này thì chi phí chưa chắc là rẻ hơn đâu, nhưng rất là thú vị. Bạn có thể tham khảo thêm những chuyến đi ở Ấn Độ của mình để cân nhắc thêm nhé. Ngoài ra bạn cũng có thể nhập cảnh đường bộ từ Girong, Tây Tạng, Trung Quốc. Nhưng cách này có vẻ là không phổ biến lắm với khách du lịch. Thứ 5. Tiền tệ, đổi tiền và chi phí. Nepal dùng đồng rupee Nepal.
Tỷ giá luôn thay đổi theo thời gian, nhưng trong những năm gần đây thì thường là 1 rupee Nepal sẽ trong khoảng từ 180 đến 200 đồng. Vì vậy cho nên là trước khi đi bạn cứ cập nhật tỷ giá xem tỷ giá nào là tốt nhé. Theo kinh nghiệm của mình thì chỉ có một vài nhà hàng và khách sạn lớn chấp nhận thẻ tín dụng thôi, cho nên là tiền mặt thì vẫn là chân ái. Đồng rupee Nepal không phổ biến ở Việt Nam nên là cũng khó đổi trong nước. Bạn có thể mang theo đô la hoặc rupee Ấn Độ nếu mà đi Ấn Độ trước đó để sang Nepal đổi. Vậy thì có thể đổi tiền ở đâu? Đầu tiên đó là tại các sân bay hay cửa khẩu đều có các điểm đổi tiền. Tuy nhiên là thường tỷ giá ở đây không tốt. Thứ hai, mỗi một khu du lịch lớn đều có các quầy đổi tiền với tỷ giá khác nhau. Bạn có thể tham khảo một vài quầy rồi chọn nơi có tỷ giá tốt. Và thứ ba, nhiều khách sạn cũng đổi tiền với tỷ giá rất ổn luôn. Ví dụ như khi mà mình đổi tiền ở Pokhara thì tỷ giá còn tốt hơn các cái quầy đổi tiền ở bên ngoài. Bạn có thể rút tiền qua ATM, tuy nhiên phí rất cao và tùy thuộc vào ngân hàng của bạn nữa. Về các mệnh giá, đồng rupee Nepal hiện nay có mệnh giá từ 1 tới 1.000 rupee Nepal. Mà 1.000 rupee thì chỉ khoảng 200.000, cho nên là nếu bạn cần tiêu nhiều thì sẽ cầm kha khá đấy. Và lưu ý là nhớ đổi tiền lẻ khi tiêu ở vùng quê. Tổng chi phí của mình không tính vé máy bay nhé. Ở Nepal chỉ có khoảng hơn 3 triệu một người mà thôi. Mà mình ở đây 5 ngày liền. Có thể là vì mình không đi trekking. Tuy nhiên, kể cả là có không đi trekking đi chăng nữa thì giá đó cũng khá là rẻ đúng không các bạn? Thứ 6, sim điện thoại, mạng 4G và ổ cắm điện. Ở Nepal có 3 nhà mạng lớn nhất là NTC, Nepal Telecom, Ncell và Smartcell. Bạn có thể mua sim ở ngay sân bay và cửa khẩu thì đều có các cái hãng này. Mình thì mua Ncell ở ngay cửa khẩu, thấy tốc độ 4G khá là ổn. Giá mình mua sim kèm theo cái gói dữ liệu 4G ấy không được rẻ lắm, 800 rupee, tức là tầm 150.000. Bạn có thể tham khảo một vài hàng sim khác, nhưng mà giá trên thì mình nghĩ là cũng chấp nhận được rồi. Lưu ý là bạn nhớ mang hộ chiếu để mua và kích hoạt sim nhé. Về điện áp và ổ cắm điện, Nepal có điện áp và ổ cắm giống với cả Ấn Độ. Họ dùng điện áp là 230V và ổ cắm thường có dạng như cái hình này. Bạn nên mua cái cổng chuyển đổi trước từ Việt Nam ấy để có thể sạc điện thoại rồi sử dụng các cái thiết bị khác. 7. Di chuyển nội địa Nepal. Đầu tiên sẽ là hàng không. Bạn có thể bay từ Kathmandu đến một số sân bay như là Pokhara, Kota Buddha, Simara, vân vân. Phần lớn các cái chuyến bay này thì sử dụng máy bay nhỏ và nên đặt vé sớm để có giá phù hợp, nhất là khi mà đi vào mùa cao điểm. Lựa chọn phổ biến hơn đó chính là đi xe buýt đường dài. Mình di chuyển giữa Lumbini với Pokhara hay là Pokhara với Kathmandu đều bằng xe buýt đường dài. Tuy khoảng cách không xa, chỉ tầm khoảng 200 km thôi, nhưng mà đi khá là lâu do đường núi khó đi và trắc trở. Bạn có thể mua vé xe trước qua đại lý khách sạn, bến xe hoặc là mua online qua các nền tảng như là Bookaway. Di chuyển nội thành thì sẽ có taxi và tuk tuk. Ở các thành phố lớn như Kathmandu, dù không có Uber nhưng họ có những ứng dụng gọi xe tương tự như là Pathao hay là InDrive. Mình có sử dụng Pathao ở Kathmandu thấy là dễ dàng và rất tiện. Ở các thành phố lớn bạn cũng có thể thuê xe máy. Cảm quan thì mình thấy là tiền thuê xe đắt hơn Việt Nam một chút. Ví như là mình ở Pokhara ấy, thuê là 1.500 rupee, tức là khoảng 300.000. Dù sao thì giá đây cũng vẫn chấp nhận được. Và một điểm cần lưu ý khi di chuyển ở Nepal đó là ở đây họ lái xe về phía bên tay trái nhé. Thứ 8, ẩm thực và vệ sinh. Ẩm thực của Nepal chịu ảnh hưởng từ Ấn Độ, Tây Tạng và Trung Quốc. Vì thế các món ăn ở đây rất là đa dạng để bạn tha hồ thử. Ví dụ như là momo, phần cơm của Nepal, các món như là mì tạng, nan. Chi phí ăn uống ở Nepal thì nếu mà xếp một cái nhà hàng tương đương ở Việt Nam ấy thì mình nghĩ là rẻ. Nhìn chung giá khá là ổn, mình sẽ để menu một số cửa hàng đã đi để các bạn tham khảo nhé. Về vấn đề vệ sinh thì ở Nepal có vẻ tốt hơn là Ấn Độ. Tuy nhiên, các bạn vẫn cần uống nước đóng chai và mang thêm một số các loại thuốc tiêu hóa để đề phòng nhé. 9. Ngôn ngữ văn hóa và đi Nepal có an toàn không? Ngôn ngữ chính ở đây là tiếng Nepal, nhưng mà tiếng Anh được dùng nhiều ở thành phố và khu du lịch nên mình cũng không gặp khó khăn gì khi mà giao tiếp ở đây. Người Nepal nhìn chung là thân thiện, thật thà và mình cảm thấy rất là nhiều người tốt. Ví dụ như cái bác chủ khách sạn ở Pokhara của mình thì siêu nhiệt tình luôn. Có điều là nếu mà các bạn muốn mua quà lưu niệm thì nên tránh các cái khu du lịch và nhớ trả giá nhé. Phần lớn người dân Nepal là theo đạo Hindu và đạo Phật. Vì vậy cho nên các bạn cần ăn mặc kín đáo khi vào đền, chùa. Lưu ý là có nhiều nơi cần phải cởi giày dép trước khi vào các khu vực linh thiêng. Không đưa đồ bằng tay trái và không chạm vào đầu người khác, nhất là trẻ em. Về mức độ an toàn thì cá nhân mình thấy ở đây rất ổn.
Cũng có thể là bởi vì mình vừa đi từ Ấn Độ sang, nên mà khi sang tới đây thì mình cảm giác nhẹ cả người ấy. Cũng không biết là những du khách khác thì nghĩ sao. Dù là như vậy, nhưng đến một đất nước lạ thì bạn vẫn luôn cần cảnh giác, bởi vì ở đâu thì cũng sẽ có người nọ người kia mà thôi. 10. Lưu trú và bảo hiểm. Nepal có đủ các loại hình lưu trú từ nhà ở bình dân, khách sạn cao cấp. Và theo mình quan sát thì ở cùng một phân khúc thì giá sẽ rẻ hơn Việt Nam, chắc phải đến tầm khoảng 20-30% ấy. Với các khu du lịch như ở Kathmandu thì là cái khu Tham El này, hay ở Pokhara thì có khu Lakeside, chính là hai cái khu được ưa chuộng nhất. Các bạn hoàn toàn có thể đặt trước qua Booking, Agoda hoặc Trip.com, hoặc là tới tận nơi để hỏi giá cũng được. Lưu ý là vào những cái mùa cao điểm thì nên book trước. Một điểm không thừa mà chuyến đi nào mình cũng nhắc, đó chính là mua bảo hiểm du lịch. Mình luôn luôn mua bảo hiểm du lịch cho các cái chuyến đi của mình để phòng ngừa rủi ro. Đặc biệt là nếu như các bạn có ý định đi trekking thì bảo hiểm du lịch là một cái không thể thiếu. Vừa rồi là 10 điều cần biết dành cho những ai lần đầu du lịch Nepal. Hy vọng là video này giúp bạn hình dung rõ hơn về đất nước nhỏ nhưng đầy quyến rũ này. Nếu video hữu ích, hãy nhấn like, chia sẻ cho những người đang cần nhé. Chúc bạn có một chuyến đi thật đáng nhớ và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.